Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và trong tựa game Rise of Kingdom thì có lẽ Saladin là một vị tướng kỵ binh được rất nhiều người chơi tin dùng từ đầu đến cuối game. Và trong video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem liệu trong năm 2021 thì Saladin có đáng để chúng ta sử dụng hay không. Và nếu các bạn cũng là người yêu thích tựa game Rise of Kingdom thì đừng ngần ngại, hãy cho mình ngay một nút like và đăng ký kênh. Ở đây mình sẽ cập nhật tất cả những thông tin mới nhất cũng như hướng dẫn về các vị tướng ở trong game. Saladin hay ở trong tiếng Ả Rập còn được gọi là Salahuddin Yusuf bin Ayyub. Ông nổi tiếng là một vị minh quân, một chiến binh lý tưởng dũng cảm, trọng danh dự và sự công bằng. Và ông nhận được sự kính trọng của rất nhiều tướng lĩnh và lãnh đạo quân sự của quân thập tự chinh, trong đó có cả vua Richard I của Anh. Và Richard I hiện tại cũng là một vị tướng rất là được trọng dụng ở trong game. Nói cách khác, dù là địch thủ đáng sợ của quân thập tự, nhưng mà Saladin thì không phải là con ngáo ộp kinh dị trong thế giới Thiên Chúa giáo phương Tây, mà là một biểu tượng trứ danh của sự nghĩa hiệp. Và nếu các bạn chưa biết thì vào năm 1190, các thế lực châu Âu bao gồm vua Richard I của Anh, vua Philip II của Pháp và hoàng đế Friedrich I của đế quốc La Mã Thần Thánh đã thành lập thập tự chinh thứ ba và tấn công Jerusalem. Và quân thập tự chinh sau đó đã không chiếm được Jerusalem và hiệp ức hòa bình đã được ký giữa Richard I và Saladin vào năm 1192, một năm trước khi Saladin qua đời. Và mình khá là tò mò không biết rằng liệu trong tương lai thì vua Philip II của Pháp có xuất hiện trong tựa game Rise of Kingdom không nhỉ? Chúng ta có thể sở hữu Saladin thông qua việc đua thống đốc ở trong game. Thì ngay sau cuộc đua thống đốc của El Cid, chúng ta sẽ đến cuộc đua thống đốc của Saladin. Những kingdom mà từ 300 ngày trở lên thì chúng ta vẫn có thể mua được Saladin thông qua những cái gói ưu đãi đặc biệt hàng ngày. Và chúng ta cũng có thể tham gia sự kiện lật bài để lấy tượng của Saladin. Thì đối với một người chơi F2P thì mình cho rằng cái cách mà chúng ta có thể dễ lấy và dễ nâng skill cho Saladin nhất, đó chính là các bạn sẽ chơi lật bài là kinh tế nhất. Đối với những bạn mà có điều kiện hơn thì các bạn có thể bỏ tiền ra để mua cái gói ưu đãi đặc biệt hàng ngày. Thì đối với 3 rơm một ngày thì trung bình các bạn sẽ được đâu đó khoảng từ 5 đến 10 tượng mỗi ngày. Có thể cao hơn hoặc ít hơn, đó là tùy nhân phẩm của mỗi người. Còn đối với những bạn mà muốn đua thống đốc để lấy Saladin thì các bạn có thể đặt mục tiêu là vào top 25. Thì ở top 25 các bạn sẽ được 5 tượng Saladin, thì với 2 lần đua top 25 các bạn đã đủ 10 tượng để triệu hồi. Còn nếu mà các bạn muốn nhanh nhất thì các bạn cố gắng vào top 15. Còn nếu mà tuyệt vời nhất thì các bạn có thể đua được top 1. Các bạn sẽ ngay lập tức có 180 tượng Saladin, thì điều đó sẽ giúp các bạn có thể lên được skill của Saladin nhanh hơn rất là nhiều. Skill 1 của Saladin, móc sắc, gây sát thương một mục tiêu ở cấp độ tối đa là 1400, sau đó giảm tốc độ hành quân của mục tiêu đi 30% và giảm hiệu ứng chữa lành của mục tiêu đi 40% trong 5 giây tiếp theo. Thì có thể nói hiện tại cơ chế hồi máu trong game đang khá là nhiều. Chúng ta sẽ có Richard, một đối thủ của Saladin kể cả trong lịch sử cũng như ở trong game, khi mà Richard sẽ có từ KVK 1 khá là sớm và sẽ có khả năng hồi máu. Mặc dù thì Saladin là một tướng kỵ binh thì sẽ bị counter bởi Richard là tướng bộ binh, nhưng việc mà có giảm hồi máu thì Saladin cũng một phần nào đó có thể đỡ lo ngại hơn khi đối đầu với Richard. Ngoài ra thì hiệu ứng hồi máu trong game xuất hiện ở rất nhiều tướng khác. Ví dụ như chúng ta có Ramses, thì khi mà chiêu 4 của Ramses khi bị tấn công, Ramses sẽ có khả năng hồi máu. Hoặc một số vị tướng khác nhưng sẽ ít được mang ra đồng hơn. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ có là Cao Cao cũng có khả năng hồi máu, thì những vị tướng này sẽ bị counter bởi chiêu 1 của Saladin rất là nhiều. Và có thể nói ở trong game, khác với lại hiệu ứng tạo khiên của CM, thì những hiệu ứng hồi máu sẽ bị counter rất là mạnh, và Saladin là một trong những vị tướng làm điều đó. Skill này còn cung cấp khả năng giảm tốc độ hành quân lên đến 30%. Chính vì vậy Saladin sẽ là một vị tướng mà có khả năng hỗ trợ trên open field rất là mạnh. Khi mà vị tướng này tấn công vào ai thì đội quân đó sẽ chạy chậm đi rất là nhiều. Skill thứ hai của Saladin, đây là một skill mà mình đánh giá là cực kỳ ngon và hợp với cả meta bây giờ, mặc dù Saladin đã là một vị tướng rất là lâu đời ở trong game. Ở cấp độ max thì skill này cung cấp cho Saladin 20% phòng thủ kỵ binh và 20% thưởng tấn công bộ binh. Thì tổng stat ở đây được là 40%. Nếu chúng ta đem ra so với các tướng đời đầu ấy, thường những cái skill mà cộng stat ấy sẽ được khoảng tổng là 30% thôi, nhưng Saladin được 40%. Tiếp tục có thêm một cái boost có lợi khác, đó là thưởng tốc độ hành quân của kỵ binh thêm 5%. Thì dù là một tướng đời đầu nhưng rõ ràng nếu mà so với lại những con tướng khác thì skill 2 của Saladin được ưu ái hơn rất là nhiều. Nếu chúng ta đem so với lại vị tướng CM cũng là một vị tướng đô thống đốc, thì cái chiêu 2 của CM chỉ cộng cho các bạn là 15% phòng thủ và 15% máu bộ binh, tức là tổng là 30%. Và khi phải đạt được chuyên môn thì CM mới được boost thêm 20% tốc độ di chuyển cũng như là thêm stat để cho tổng stat đạt được 40. Ở đây Saladin lại được hưởng boost là 20% phòng thủ
cái thưởng phòng thủ ấy sẽ ngon hơn rất là nhiều so với thưởng tấn công, đặc biệt là ở trên kỵ binh, khi đơn vị kỵ binh thường bị mỏng manh hơn khá là nhiều so với những vị tướng bộ. Và đây là một skill mình đánh giá rất là ngon, kể cả trong tương lai nhé. Skill 3 của Saladin, đây là một skill mà mình phải nói là tuyệt vời, mình phải dùng một từ là tuyệt vời trong meta hiện tại các bạn ạ. Giảm thiệt hại kỹ năng phải chịu 30% ở cấp độ max. Thì hiện tại meta trong game ở những KVK chinh phạt đam đỏ rất là nhiều, đa số những người chơi sẽ sử dụng những vị tướng có skill sát thương diện rộng để đánh open field. Thì cái việc Saladin có tới giảm thiệt hại kỹ năng phải chịu tới 30% sẽ giúp Saladin trở nên trâu bò hơn rất là nhiều. Giảm thiệt hại phản công phải chịu 20%. Ở đây thì có một cái khái niệm khá là khó hiểu đối với một số người mới chơi, nhưng mình sẽ không có đi quá lan man, đó là sát thương phản công và sát thương tấn công. Thì các bạn cứ hiểu nôm na là đơn giản là nếu trong trường hợp mà đối phương chạy thì Saladin, cái skill này của Saladin sẽ phát huy tác dụng hơn. Còn trong trường hợp mà hai bên đánh giáp lá cà thì nó cũng giúp Saladin giảm đam trắng một phần. Và các bạn lưu ý là cái skill 3 của Saladin ấy thì lại áp dụng không phải chỉ với kỵ binh mà tất cả những quân đội được lãnh đạo bởi chỉ huy này, tức là kể cả bộ binh, cung. Chính vì vậy chúng ta có thể thấy Saladin có thể sử dụng để thủ công trình vẫn rất là tốt, hoặc Saladin có thể cặp với những vị tướng mà sử dụng bộ binh hoặc cung thủ cũng được. Đương nhiên nó sẽ không phát huy tối đa sức mạnh của Saladin, nhưng cái skill 3 này vẫn được sử dụng rất là ngon. Chúng ta đến với skill 4 là một skill rally, tăng cái thưởng sát thương gây lên công trình của Saladin ở cấp độ max lên 15%. Tuy nhiên thì đội quân này không thể cướp tài nguyên từ thành phố đó. Thưởng sát thương 15% là cực kỳ ngon đối với một vị tướng rally đã ra mắt rất là lâu. 15% thưởng sát thương ở đây đồng nghĩa với việc là Saladin khi tấn công thành phố sẽ được tăng 15% sát thương đỏ, sát thương đam thường và sát thương phản công. Tức là khi mà Saladin bị swarm hoặc là bị counter rally ấy, thì vị tướng này cũng được tăng sát thương. Đây cũng là một skill có thể sử dụng để rally rất là tốt ở K2, K3. Nhưng mà từ KVK 4 trở đi thì Saladin sẽ không được sử dụng để rally công trình nữa, mà thay vào đó là cặp kỵ Attila Takeda, cũng như là hiện tại thì meta đang rất là hot cặp hạng vũ Chandra sẽ được sử dụng nhiều hơn. Và cuối cùng là skill chuyên môn của Saladin. Skill này sẽ nâng cấp cái skill 1 của Saladin lên, đó là sẽ tăng sát thương thêm 300 từ 1004 đến 1007, tăng giảm tốc độ hành quân từ 30 lên 50 và tăng cái giảm hiệu ứng chữa lành từ 40 lên 50. Nhưng Saladin lại là một vị tướng đơn mục tiêu, và cái việc mà giảm hiệu ứng chữa lành của mục tiêu thêm 10% ấy, các bạn sẽ không thật sự thấy sự khác biệt ở đây. 50% giảm tốc độ hành quân là cực kỳ ngon. Một khi đã bị Saladin quất, các bạn sẽ rất là khó để chạy, đặc biệt là những cái ông bộ binh ấy, đi chậm ấy, là khả năng bị swarm chết rất là cao. Tổng kết lại về bộ skill của Saladin thì thứ tự lên skill mà đa số người chơi Saladin lựa chọn sẽ lên theo thứ tự là 5, 5, 5, 1. Tức là chúng ta sẽ mắc 3 chiêu đầu và bỏ chiêu thứ tư, cũng như là không lấy skill chuyên môn. Tại vì sao? Tại vì thứ nhất là skill thứ tư là một skill rally, trong khi đó đa số người chơi sẽ sử dụng vị tướng này để đánh open field, thì skill thứ tư hoàn toàn vô dụng và các bạn có thể bỏ qua được. Skill chuyên môn của Saladin sẽ tăng sát thương đơn mục tiêu lên 300. Đây cũng là một lý do mà khiến chúng ta không quá cần là phải mắc Saladin. Nếu như chiêu 1 của Saladin là một chiêu AoE thì nó lại khác. Còn đây chỉ là sát thương đơn mục tiêu. Giảm tốc độ hành quân 30% là đã đủ để cho các bạn có thể slow được mục tiêu và swarm đối phương đến chết rồi. Và với việc mà lên max 3 skill đầu ấy, thì số lượng chọc vàng mà các bạn đầu tư vào Saladin sẽ chỉ rơi vào 390, và thêm 10 tượng triệu hồi nữa sẽ là 400 tượng. Và đây là mức độ chọc vàng mình đánh giá là cực kỳ ngon trong game, và Saladin xứng đáng là một trong những vị tướng mạnh nhất ở mức skill là 5551. Khi các bạn mắc 3 chiêu đầu của Saladin là các bạn đã đạt được đến khoảng 80% sức mạnh của vị tướng này rồi. Và đương nhiên nếu các bạn có thể có nhiều tượng Saladin hơn thông qua lật bài hoặc đua thống đốc và các bạn yêu thích vị tướng này thì đừng ngần ngại gì mắc Saladin. Đây vẫn là một vị tướng cực kỳ ngon ở trong năm 2021. Đối với bảng tài năng của Saladin thì hiện tại mình chưa có triệu hồi Saladin, cũng như không có Saladin mắc cấp 60 để có thể cộng bảng mẫu cho các bạn. Thì mình sẽ sử dụng một trang web để cộng talent ở ngoài. Bản talent này sẽ là một bản talent áp dụng cho Saladin đánh open field với cái mức skill là 5551. Tiếp tục đánh vào cái việc là tăng khả năng trâu bò của Saladin. Chúng ta sẽ cộng vào những điểm ở nhánh hỗ trợ. Ví dụ như ở đây chúng ta sẽ có điểm là giảm skill dam nhận vào thêm 9%. Nó sẽ giúp Saladin trâu hơn rất là nhiều. Giảm dam phản công nhận vào 9%. Hồi 150 nộ sau khi sử dụng skill. Còn đối với bảng kỵ binh thì không có gì đặc biệt. Chúng ta sẽ lấy full lên cái điểm cuối cùng của nhánh đỏ này. Đó là sẽ tăng 15% dam trong 10 giây đầu tiên khi mà các bạn tấn công. Thì Saladin là một vị tướng có khả năng slow hỗ trợ, cũng như là một vị tướng kỵ binh. Thì các bạn có thể đi ra đi vào, hit and run cũng như là nhấp nhả rất là tốt để phát huy tối đa sức mạnh của Saladin. Về các tướng bắt cặp với Saladin thì chúng ta sẽ đi từ những vị tướng tím trước.
Đầu tiên chúng ta có Pelagius. Pelagius cung cấp cho Saladin thêm 15% tấn công và 15% phòng thủ. Cộng với chiêu 2 của Saladin chúng ta sẽ có 35% công và 35% thủ kỵ binh, rất là cao về mặt chỉ số. Ngoài ra thì Pelagius cũng cung cấp thêm khả năng hồi máu tới từ skill 4, giúp cho Saladin có thể trụ vững lâu hơn trên chiến trường. Tiếp theo chúng ta có Bay 3. Bay 3 là một vị tướng tím kỵ binh ở trong game mà mình đánh giá vẫn rất là ngon khi mà Bay 3 sở hữu một skill 5 mục tiêu và hệ số sát thương là 1000. Đối với Saladin sở hữu skill đơn mục tiêu 1004 nhưng Bay 3 thì lại lên tới 1000 5 mục tiêu cơ, nên chắc chắn về mặt sát thương thì đánh ngoài đồng thì Bay 3 sẽ bổ sung cho Saladin cái điểm đó rất là nhiều. Skill 2 của Bay 3 cũng cung cấp thêm cho Saladin thêm 20% thưởng tấn công kỵ binh, cũng rất là ngon. Belisarius thì Saladin và Beli ở ngoài đồng có thể nói là một cặp đôi kỵ binh hỗ trợ rất là ngon. Khi mà Beli sẽ tiếp tục giảm tấn công của đối phương đi 30% và giảm phòng thủ của đối phương đi 30%. Ví dụ các bạn có thể đánh 3 đạo, 4 đạo đi thì cái cặp mà Saladin Beli này sẽ slow đối phương, đồng thời là khiến đối phương bị yếu rất là nhiều, sẽ dễ bị swarm chết hơn. Một lựa chọn khác cũng thiên về đánh hỗ trợ trên open field đó là Doan. Tuy Doan chỉ là một tướng búp thôi, nhưng nếu chúng ta đánh Saladin Doan thì chúng ta có thể có một cặp đôi slow đối phương, giảm hồi máu, đồng thời lại búp cho đồng đội, hồi nộ cho đồng đội. Đây cũng là một lựa chọn rất là tốt. Còn đối với các cặp tướng cam thì ở cam 1 chúng ta sẽ có Cao Cao Saladin, một cặp đôi mình đánh giá là đánh đơn mục tiêu rất là khỏe, khi mà Cao Cao cũng có một skill đơn mục tiêu sát thương 1004 và giảm tốc độ hành quân của mục tiêu, nhưng giảm tốc độ hành quân của Cao Cao ít hơn nên là sẽ không có đè được cái giảm tốc độ hành quân của Saladin nha. Cao Cao cũng tăng thêm tốc độ chạy cũng như là tấn công, giúp Saladin trâu hơn và mạnh hơn. Ngoài ra thì cũng có khả năng hồi máu và hồi nộ, giúp Saladin ra skill rất là nhanh. Một vị tướng kỵ binh K1 khác đó là Minamoto. Đây là một vị tướng mà các bạn phải nạp tiền nếu mà muốn lên được vị tướng này. Minamoto thì cũng cung cấp cho Saladin khả năng sát thương một mục tiêu, thêm chỉ số thưởng tấn công và tốc độ hành quân. Ngoài ra thì Minamoto có một skill 4 cũng rất là hay, đó là đòn tấn công thường của đội quân được lãnh đạo bởi chỉ huy này sẽ có 10% cơ hội tăng sát thương nhận vào của mục tiêu. Tức là ở cấp độ max thì skill này sẽ khiến mục tiêu nhận thêm 30% sát thương. Như vậy thì Saladin và Minamoto sẽ trở thành một cặp đôi vừa có khả năng gây đam trên chiến trường nhưng đồng thời cũng support khi mà khiến đối phương giảm hồi máu bị slow và tăng sát thương nhận vào. Tiếp đó thì chúng ta có một vị tướng kỵ binh khác, đó là Khan. Thì Khan vẫn được biết đến là một vị tướng rất là mỏng manh ở trong game, nhưng Saladin sẽ giúp Khan khắc phục hoàn toàn cái điểm yếu này. Và Saladin Khan sẽ là một bộ đôi mà đánh đơn mục tiêu rất là mạnh. Tùy theo các bạn sử dụng vị tướng nào làm tướng chính, các bạn có thể sử dụng Saladin Khan nếu các bạn muốn một cặp tướng trâu bò hơn và có nhiều hiệu ứng hơn. Còn nếu các bạn sử dụng Khan Saladin thì các bạn sẽ có một cặp tướng xả kỹ năng nhanh hơn cũng như gây sát thương cao hơn. Nhưng mà mình nghĩ là nếu đánh open field thì chúng ta nên sử dụng Saladin Khan để tận dụng cái khả năng trâu bò cũng như là cái bảng tài năng hỗ trợ ấy, sẽ giúp cho cái cặp này trâu hơn. Còn nếu mà chúng ta để Khan chính thì sẽ rất là dễ bị người ta swarm, cũng rất là dễ bị người ta chú ý. Một lựa chọn nữa là vị tướng quốc dân Di để sử dụng với Saladin. Tuy Di là một vị tướng cung nhưng thật sự Di không quá phụ thuộc vào cái việc đơn vị lính là gì. Di có thể cặp với tướng bộ hoặc tướng kỵ như Saladin cũng được. Sở hữu một skill vòng tròn có thể nói là độc nhất vô nhị trong game. Mặc dù hiện tại thì có thêm Thedora cũng có skill vòng tròn, nhưng nói về mặt sát thương thì Di vẫn là vô địch ở trong cái việc mà bắn skill lan như thế này. Với việc mà Saladin kẹp Di ấy, chúng ta sẽ có một cặp kỵ chạy rất là nhanh, slow đối phương, và trâu bò sẽ giúp Di xả skill tốt hơn. Và chúng ta có thể sử dụng Saladin Di để đép công trình trong game ở những kỳ K2, K3. Có thể chống lại một số cặp đam đỏ mạnh ở những kỳ K2, K3 như là Edward chẳng hạn. Và khi bước qua KVK chinh phạt thì chúng ta sẽ có một cái sự lựa chọn rất là hay nữa, đó là Takeda. Thì cặp đôi Saladin Takeda sẽ trở nên rất là trâu bò nhờ vào cái skill 3 và skill 4 của Takeda này. Đó là khi mà vị tướng này ra skill ấy thì sẽ được tăng phòng thủ kỵ binh thêm 40%, cũng như là được hồi một lượng máu nhất định. Việc mà Saladin có bảng tài năng hỗ trợ ấy sẽ giúp cho Saladin có thể ra skill rất là nhanh, thì điều này cũng gián tiếp khiến Takeda ra skill nhanh hơn. Với việc làm tướng phụ cho Saladin, skill 4 của Takeda lại tiếp tục được giảm thiệt hại kỹ năng phải chịu, giảm thiệt hại tấn công bình thường và giảm thiệt hại phản công. Có thể nói là cặp đôi này cực kỳ trâu bò nha, nhưng về mặt sát thương thì có vẻ sẽ bị lép vế một chút trong KVK chinh phạt bởi vì không có sát thương lan. Tiếp theo đó chúng ta có William. Hiện tại thì William và Saladin có thể nói là cặp đôi kỵ binh ngon bổ rẻ nhất trong game, khi mà William cũng phát huy sức mạnh rất là tốt, chỉ cần mắc 3 chiêu đầu thôi. Và chiêu 4 của William thì chúng ta cũng không cần phải mắc, khi mà ở cấp độ 1 thì skill này cũng đã giúp cho Saladin và đồng đội xung quanh được hồi 50 nộ mỗi giây rồi.
Và sự lựa chọn cuối cùng cũng rất là hợp đối với Saladin, đó chính là Hạng Vũ, một vị tướng mà mình có thể nói hiện tại đang là bá chủ của phía kỵ binh. Thì Hạng Vũ thì chúng ta có thể sử dụng ở cái mức skill là 5511 cũng sử dụng được rồi. Không phải là quá ngon nhưng mình nghĩ là để đánh open field thì Hạng Vũ mắc 2 skill đầu đã đủ để chúng ta sử dụng. Với việc là tướng kỵ binh mới nhất trong game hiện tại thì Hạng Vũ đã cập nhật meta rất là tốt khi có một skill đánh đa mục tiêu, giảm phòng thủ của mục tiêu. Kết hợp với Saladin thì cũng trở thành một cái cặp mà debuff đối phương rất là khỏe. Skill 2 của Hạng Vũ thì tiếp tục tăng stat và tăng cái tốc độ hành quân của kỵ binh, vẫn đánh vào cái điểm mạnh là cơ động của tất cả các tướng kỵ binh. Chúng ta cũng có thể cặp Saladin với lại Ethelflaed. Ethelflaed có một skill gây sát thương 5 mục tiêu, đồng thời là giảm sức tấn công, phòng thủ và sức khỏe của mục tiêu trong 2 giây. Thì cặp đôi Saladin và Ethelflaed sẽ là một cặp đôi debuff rất là mạnh. Đặc biệt hơn đó là khi mà Saladin slow đối phương thì Ethelflaed sẽ được tăng sát thương gây ra trên mục tiêu đó, rất là ngon. Đây là một cặp đôi mà có thể nói là các người chơi F2P miễn phí có thể áp dụng. Và vừa rồi là clip hướng dẫn của mình về Saladin trong năm 2021. Mình thấy đây vẫn là một vị tướng rất là ngon, bởi vì chúng ta có thể lấy được Saladin rất là sớm từ KVK 2 và bạn có thể sử dụng Saladin tới tận cuối game thì giá trị của anh ta sẽ rất là cao. Và như thường lệ, nếu các bạn có bất cứ góp ý hay đề nghị về một vị tướng nào, các bạn có thể bình luận ở phía bên dưới. Và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video sau. Bye bye.